Xin chào quý anh chị, hôm nay Khanh sẽ chia sẻ cho nhà mình chương trình khuyến mãi của chiếc Volvo S90 cho chương trình của tháng 12 này. Khanh nghĩ rằng đây là một trong những chương trình lớn nhất trong năm. Và nếu được, quý anh chị hãy lấy ngay trong thời gian này, bởi vì qua tháng 1, giá xe có thể thay đổi cũng giống như chương trình khuyến mãi chắc chắn sẽ không còn. Mong rằng các video của Khanh sẽ mang lại gợi ý cho quý anh chị có thể cân nhắc trong sự lựa chọn của BMW Series 5, Mercedes E200 và Lexus EX, một trong những chiếc xe có thể giao ngay trong thời điểm này. Trước hết, Volvo S90 phiên bản trục cơ sở dài, điểm mạnh nó là trục cơ sở dài. Đây, quý anh chị có thể coi. Đây là phần hông của xe. Quý anh chị thấy phần cửa sau và phần cửa trước rất là rộng đúng không ạ? Thì để có ngồi được trong một chiếc xe ở BMW trục cơ sở dài, quý anh chị phải bỏ ra trên 4 tỷ. Và Mercedes, quý anh chị có thể phải bỏ ra khoảng 5 tỷ thì chúng ta sẽ có những chiếc xe trục cơ sở dài ở Series 7 hoặc là Max S. Nhưng ở Volvo chỉ cần 2 tỷ 320 triệu là giá xe của chiếc S90 Ultimate phiên bản hiện tại đã có trục cơ sở dài cho quý anh chị rồi. Đây, Khanh ngồi vào cho quý anh chị xem. Trục cơ sở dài thì khi mà quý anh chị ngồi vào, khoảng để chân là cả một bầu trời khác biệt. Nếu nhà mình là một gia đình có nhiều thành viên và cần một cái chỗ ngồi rộng hơn để cho mình có thể thoải mái hơn, hoặc là các thành viên trong nhà mình hơi to con, thì đây là một lợi thế trong cái phân khúc Series 5 Mercedes E và Lexus EX. Khanh gợi ý cho quý anh chị nha. Rồi, cái thứ hai, khi mà ngồi vào cái ghế này, đây là ghế da Nappa. Và ghế da Nappa khi quý anh chị sờ vào rất là mịn. Nhưng không chỉ mịn mà cái ghế này nó còn có tính năng làm mát lưng ghế, tức là thổi máy lạnh vào lưng ghế, cũng giống như sấy lưng ghế để cho quý anh chị có nhiều cái trải nghiệm ở nhiều khu vực khác nhau. Nhất là ở khu vực miền Nam thì cần nhất là làm mát lưng ghế, tức là thổi máy lạnh vào lưng ghế. Còn quý anh chị ở những cái khu vực cao hơn, Khanh ví dụ Đà Lạt vào thời điểm cuối năm này, thì cần làm sấy lưng ghế để khi mà chúng ta ngồi vào chiếc xe luôn luôn được thoải mái và luôn luôn được hạnh phúc khi bước vào. Khanh dùng từ hạnh phúc là bởi vì khi quý anh chị ở một cái trời nắng mà chúng ta đi vào trong xe thì thật ra nó rất là tuyệt vời. Và khi bên ngoài là có khí hậu nó khoảng mười mấy độ, khi quý anh chị bước vào trong chiếc xe thì nó giống như mái nhà của gia đình mình đúng không ạ? Rồi, đối với cái chiếc xe này thì chúng ta sẽ có thêm những cái rèm điện. Quý anh chị có thể có 3 cái rèm điện. Đây Khanh mở rèm điện cho quý anh chị coi. Đó, rèm điện để cho quý anh chị sẽ ngồi phía sau và không bị làm phiền bởi nhiều ánh mắt. Đó là những cái mà Khanh muốn gửi đến cho quý anh chị ở cái xe trục cơ sở dài. Và không chỉ ở chiếc xe này nó là trục cơ sở dài không đâu, mà nó có một cái cửa sổ trời toàn cảnh kéo từ trước ra sau để giúp cho quý anh chị có nhiều cái trải nghiệm hơn khi mà chúng ta đi vào những cái buổi chiều. Chiếc xe sang, chiếc xe an toàn thì phải kể đến hệ thống khung gầm. Hệ thống khung của chiếc xe này được cấu thành bằng thép boron. Thép boron là một cái loại thép có cường độ cứng hơn 40% so với một thép thông thường và nhẹ hơn 20% so với một thép thông thường. Chính vì lý do này, khi quý anh chị ngồi vào chiếc xe sẽ luôn được bảo vệ, luôn được yên lòng khi chúng ta đi cả một gia đình trên chiếc xe. Không chỉ ở thép boron, hệ thống treo của xe sẽ giúp cho quý anh chị có nhiều trải nghiệm tốt hơn, không bị mệt mỏi ở những chuyến đi dài. Hệ thống treo nó là treo độc lập, đa điểm, tay đòn kép và chiếc xe chỉ có nhịp lên nhịp xuống, chúng ta sẽ không bị xô ngang. Chính vì lý do đó, quý anh chị ngồi vào chiếc xe sẽ có nhiều cái trải nghiệm tốt hơn. Kết hợp với hệ thống dây đai an toàn. Dây đai an toàn của xe không chỉ là một cái dây đai an toàn đa điểm bình thường mà nó là dây đai an toàn điện. Dây đai an toàn điện sẽ luôn giúp cho quý anh chị ngồi vào trong cái ghế của mình và có bất kỳ một tình huống nào hẫng người lên thì dây đai an toàn điện nó sẽ rút lại, giúp cho quý anh chị luôn luôn được an toàn. Đó là những cái điểm mạnh trên chiếc xe. Ngoài ra, ở hệ thống bên ngoài, chiếc xe
còn có hệ thống bám đuôi giữ làn đường và tự động phanh nếu có vật cản phía trước. Chiếc xe nó sẽ tự động đánh lái khi vào cua trong trường hợp quý anh chị xài hệ thống bám đuôi giữ làn đường, giúp cho quý anh chị có thể mở một điếu thuốc, cầm một cái điện thoại, mở một chai nước ngọt mà khi vào cua luôn luôn được an toàn. Đó là những cái gợi ý của Khanh cho chiếc xe này. Và ở phần gương hậu của xe, không chỉ những cái tính năng tiêu chuẩn cảnh báo điểm mù, sấy mặt gương, lật mặt gương khi ve, chống chói điện tử trên mặt gương hậu, camera 360 độ, thì cái chiếc xe này nó còn có hệ thống cảnh báo điểm mù chủ động. Cảnh báo điểm mù chủ động khác với hệ thống cảnh báo điểm mù thông thường khi quý anh chị đánh lái qua trái hoặc đánh lái qua phải. Ở một trường hợp có xe tiến tới mà quý anh chị vô tình lờ đi cảnh báo điểm mù bằng đèn thì chiếc xe sẽ tự động đánh lái lại, giúp cho chúng ta không bị những tình huống bất ngờ gặp phải. Đó là những yếu tố cấu thành nên chiếc xe Volvo S90 này. Nếu quý anh chị cảm thấy cái chiếc xe vẫn chưa phê thì hệ thống dẫn động 2 cầu toàn thời gian, Khanh nghĩ đó là một trong những sự lựa chọn giúp cho quý anh chị cân nhắc chiếc xe. Hệ thống dẫn động 2 cầu toàn thời gian giúp cho quý anh chị có thể đi được nhiều cung đường hơn. Với động cơ 300 mã lực, chỉ cần 6.4 giây là chúng ta đã đạt được 100 cây số trên giờ. Quý anh chị thấy thế nào ạ? Và quý anh chị lo ngại về một chiếc xe có trục cơ sở dài thì những cái lề đường cũng giống như những cái dốc đi có bị vướng hay không, thì Khanh chia sẻ với nhà mình. Đối với thiết kế của xe châu Âu, góc thoát trước có nghĩa là từ trục bánh xe lên mũi xe nó rất là sát phần đầu. Chính vì vậy góc thoát trước luôn luôn lớn so với các xe đến từ châu Á. Và chính vì lý do này, quý anh chị có thể leo lên một cái dốc rất là thoải mái. Chúng ta sẽ không bị vướng phần mỏ xe, tức là vướng phần cản xe. Đó. Đây là trải nghiệm của Khanh trên chiếc S90 này. Còn trải nghiệm của quý anh chị như thế nào? Khanh xin phép mời quý anh chị ghé showroom của Khanh, trải nghiệm và lái thử coi lời nói của Khanh có đúng như vậy hay không. Còn về giá bán của chiếc xe này thì Khanh xin phép chia sẻ với nhà mình. Volvo S90 có giá bán hiện tại thời điểm này là 2 tỷ 320 triệu. Chi phí lăn bánh ra biển thì tùy theo địa phương sẽ có mức dao động khoảng xung quanh 2 tỷ 6. Tùy theo địa phương, tại vì có địa phương thuế trước bạ 10%, có nơi 12%. Cũng giống như là phí biển số có nơi 1 triệu, có nơi 20 triệu giống như Hồ Chí Minh. Cụ thể, quý anh chị có thể liên hệ số điện thoại của Khanh 0788 555 444. Khanh sẽ chia sẻ và giải đáp thêm cho quý anh chị về chi phí ra biển của từng địa phương để quý anh chị hiểu rõ hơn về chiếc xe. Còn về chương trình khuyến mãi của tháng 12 này, quý anh chị sẽ được 1 năm bảo hiểm vật chất bao gồm cả mất cắp bộ phận trên chiếc xe này. 1 năm bảo hiểm vật chất bao gồm cả mất cắp bộ phận, quý anh chị sẽ yên tâm sử dụng xe hơn và không lo bị mất phần gương. Bảo hiểm sẽ trả cho quý anh chị. Đối với một chiếc xe sang, những cái chi tiết bên ngoài luôn luôn đắt tiền. Và đi kèm với 1 năm bảo hiểm vật chất thân xe, quý anh chị sẽ được miễn phí 3 năm bảo dưỡng để quý anh chị sử dụng một chiếc xe châu Âu không phải lo lắng về chi phí bảo dưỡng của xe. Quý anh chị thường ngại xe châu Á sẽ có chi phí bảo dưỡng thấp hơn xe châu Âu, và khi mà nâng lên xe châu Âu phải bỏ ra quá nhiều chi phí cho chiếc xe. Nhưng đó không phải là Volvo. Nếu quý anh chị cân nhắc Volvo, chi phí vận hành bảo dưỡng của chiếc xe sẽ rất là rẻ. Và quý anh chị có thể coi cái bảng của Khanh để trên màn hình. Sau 3 năm miễn phí thì quý anh chị sẽ bắt đầu tính phí bảo dưỡng ở cấp 70.000. Thì cấp 70.000 quý anh chị chỉ tốn 3 triệu cho 10.000 cây quý anh chị mới đi một lần. 10.000 km chúng ta mới bảo dưỡng 3 triệu. Và cấp 80.000 là cấp bảo dưỡng rất là lớn, và ở các xe châu Á thì sẽ có rất là nhiều tiền vào cái cấp bảo dưỡng này. Thì đối với Volvo, quý anh chị chỉ tốn 9 triệu, bao gồm cả tiền công và cả tiền vật tư. Đó là những cái gợi ý của Khanh về chương trình khuyến mãi. Rồi, bây giờ Khanh xin phép mời quý anh chị vào phía trong chiếc xe để chúng ta hiểu rõ hơn về phần nội thất, về cái giá 2 tỷ 320 triệu này có xứng đáng hay không nha. Xin mời quý anh chị. Với hệ động lực 300 mã,
300 mã này quý anh chị có thể kéo một chiếc xe 2 cầu toàn thời gian và có tổng trọng lượng 2 tấn đi một cách nhẹ nhàng. Và cái chiếc xe của mình cực kỳ tiết kiệm, chỉ với đi đường nội thành rơi vào khoảng xung quanh 10 lít. Xung quanh 10 lít thôi là quý anh chị đã có thể vận hành chiếc xe trong nội thành thành phố Hồ Chí Minh. Và nếu quý anh chị đi đường trường, chiếc xe này đang tiêu hao mức nhiên liệu 6 đến 7 lít cho 100 km và đường hỗn hợp nó khoảng 8 lít cho 100 km chạy. Quý anh chị thấy một chiếc xe gọi là 2 tấn toàn thời gian như vậy, mức tiêu hao nhiên liệu nó có hợp lý không ạ? Để có mức tiêu hao nhiên liệu này, cái chiếc xe của chúng ta chỉ có dung tích là 200. Để có mức tiêu hao nhiên liệu này, cái chiếc xe của chúng ta chỉ có dung tích là 2.0 lít. Và với 2.0 lít nó sẽ đi kèm với các công nghệ turbo, supercharged và hybrid, giúp cho chiếc xe có mức tiêu hao nhiên liệu cực kỳ thấp và độ bốc cực kỳ cao. Bởi vì có hệ thống điện giúp cho chiếc xe giảm độ trễ chân ga, tăng tốc mượt hơn và chúng ta sẽ có nhiều cái trải nghiệm tốt hơn khi mỗi cú tăng tốc. Đối với quý anh chị mua xe, một số anh chị lo ngại về cái việc kết nối Android Auto, Apple CarPlay, thì Khanh có giải pháp cho quý anh chị là kết nối Android Auto, Apple CarPlay không dây để quý anh chị có nhiều cái trải nghiệm hơn khi vận hành cái chiếc Volvo S90 này. Và Volvo S90 Khanh đang sử dụng thì nó có một cái điểm nâng cấp mà gần như không ai đề cập đến và Khanh mong muốn chia sẻ với quý anh chị, đó là về hệ thống cần số. Nó vẫn là cần số pha lê, vẫn là hộp số tự động 8 cấp, nhưng ở phần mềm trên cái chiếc Volvo S90 Ultimate thế hệ mới này nó hay hơn rất là nhiều. Và Khanh sẽ chia sẻ cho quý anh chị rằng khi quý anh chị đang lái xe giống như Khanh, vô tình con cái hoặc là chúng ta vô tình để một vật gì đó lên cái cần số, và đối với thế hệ cũ thì nó sẽ VN, đây Khanh nhấn thẳng lên, nó sẽ VN chứ không VR. VN thì lúc đó cái chiếc xe nó sẽ hụ lên làm quý anh chị giật mình. Nhưng đối với thế hệ 2023, quý anh chị có lẫy lên không bị gì hết, không bị trả VN. Như vậy thế hệ 2023, hệ thống điều khiển của cần số nó sẽ giúp cho quý anh chị an toàn hơn và có cảm giác lái của chúng ta trên cái xe này nó sẽ yên tâm hơn. Còn quý anh chị muốn cố tình về cũng không được, hoặc là quý anh chị về N thôi thì nó kêu quý anh chị phải đạp phanh và dừng thì nó mới về N được. Đó, quý anh chị thấy cái cần số mới nè, nó an toàn hơn rất là nhiều. Và trong các tình huống khác thì cái xe mình có nhấn P khi đang chạy cũng không có sao hết. Đó là những cái trải nghiệm của Khanh muốn chia sẻ cho quý anh chị trên cái chiếc xe Volvo S90 về cần số. Nó là một trong những cái xe đáng để cho quý anh chị cân nhắc khi lựa chọn. Ngoài ra, hệ thống loa Power Weekend trên chiếc xe sẽ giúp cho quý anh chị có nhiều cái trải nghiệm tuyệt vời hơn. Ngoài cái việc là ngồi trên một chiếc xe yên tĩnh và không bị lắc ngang, cũng giống như là vận hành êm ái, thì chúng ta sẽ có thêm cái trải nghiệm về nhạc. Đó, giúp cho quý anh chị ngồi xe du dương thư giãn nhiều hơn. Và giống như Khanh chia sẻ, bám đuôi giữ làn đường thì quý anh chị chỉ cần buông tay ra, xe sẽ tự động đánh lái cho quý anh chị khi mà vào cua. Thì tất cả những hệ thống chỉ mang tính chất là hỗ trợ cho quý anh chị thôi, chúng ta cũng đừng lạm dụng những cái hệ thống an toàn này nha. Rồi thì qua cái chia sẻ của Khanh, mong rằng cái chiếc xe Volvo S90 là quý anh chị có thể cân nhắc trong suy nghĩ của mình để mình có thể đem một chiếc xe về phục vụ cho gia đình, cũng giống như là phục vụ cho chúng ta có nhiều cái trải nghiệm. Quý anh chị có nhiều thời gian để làm việc, để gọi là tìm ra giải pháp tốt hơn cho cái vấn đề thu nhập khi quý anh chị ngồi sau làm việc và có tài xế chở. Cảm ơn cả nhà luôn theo dõi các video của Khanh. Xin chào và xin hẹn gặp lại. Bye bye.